this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll share. Falls in love, we'll let her go, and I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you, we'll have it all new. You look so beautiful. Dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chỉ
chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau, trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau, trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Tôi hôm nay ngày này là tốt, qua quá trình tìm hiểu của các cháu được hai bên gia đình cho phép và đoàn thể, hôm nay là chính thức là lễ thành hôn của các cháu. Lời đầu tiên tôi xin cảm ơn bên nhà ấy là tiếp đón nồng hậu và ấm áp. Tiếp theo thì tôi xin báo cáo về công việc của ngày thứ hôm nay là phải tiếp tục chương trình, như là MC giới thiệu chúng tôi có một cái lễ xin dâu và trình gia tiên và xin dâu của về với nhà, xin các bên gia đình nhà gái là cho phép và chúng tôi được cái lễ. Kính thưa toàn thể các cụ, các bà, người cha trở lại chúng ta. Hôm nay thì hai bà chúng ta đi vào một nơi thân thiết để thân mật gia đình và gái. Trước hết, với sự tôn thủ và nhiệt thành, nồng ấm lớn nhất của hoàng người cha đem đến cho trở lại. Tôi xin chân thành gửi lời chân thành cảm ơn tất cả hai bạn giả. Chúng tôi xin tiếp nhận lời đón dâu của các cụ trong những bà và mình ra. Kể từ hôm nay, cháu gái nhà tôi sẽ trở thành người con của cháu trai của các cụ cũng trở thành người con nên gọi là
Công an chúng tôi có thêm một hở tay, có thêm một vòng tay ôm ấp yêu thương rất là nhiều. Chúng ta cũng mong cái ngôi nhà ấy và cái hạnh phúc ấy ngày một lớn lên, và chúng tôi rất hy vọng các cô đau ông bà và người cha cũng chiều thương cháu, dạy dỗ cháu, nâng niu cháu để cháu trở thành người cháu, người con dâu hiếu thảo trong đời, mãi mãi trăm năm hạnh phúc bền lâu. Tân kết trái đắm chùi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xuống các bóng mười giờ, bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm uyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ đây gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống kết bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm quê hương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi nồng nàn đắm sâu. Còn vương nhẹ nhàng nơi đây, anh như người say theo em mỗi bước qua, anh như một gã ngu ngơ khờ dại. Em như nàng thơ mà ai ai cũng mơ, không gian lặng im chỉ còn hơi thở, cho anh được cầm tay để dìu em bước lên con đường hạnh phúc đôi ta đợi chờ. Cười lên đi cô gái, là em chưa ai, ngại chỉ lo chi nữa, đã có anh đây rồi. Chúng ta sẽ nhìn em màu áo trắng, đẹp như một anh trắng này thế nào. Đôi anh là cô dâu đẹp nhất. Cười lên đi cô gái, từ đây mỗi sớm mai, nụ hôn anh êm ái sẽ đến trước em dậy. Cười lên đi cô gái, để cho anh thành vui. Anh hứa trong đời ở bên anh nhé. Cười lên đi cô gái, là em chưa ai, ngại chỉ lo
như một anh chàng. Đối với anh là cô dâu đẹp nhất. Cười lên đi cô gái, từ đây mỗi sớm mai nụ hôn anh êm ái sẽ đánh thức em dậy. Cười lên đi cô gái, để cho anh thấy vui, anh hứa trọn đời ở bên anh nhé. Những ấm áp đêm nay anh sẽ ghi nhớ mãi giây phút này. Ánh mắt ấy lung linh, ly rượu mừng ngay hạnh phúc. Cười lên đi cô gái, là em chưa ai. Ngại chi lo chi nữa, đã có anh đây rồi. Nhìn em màu áo trắng, đẹp như một anh trăng. Tìm chẳng ra trong đám đông như người
sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hài công tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y trang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông rể quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, một thay có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồng, đây nguồn vui hiếm hoài ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình đã tính. Chú sẽ là ai, và sau ngày mình sẽ là một gia
đình là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi sinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly, cầu chúc trên con đường đi ngập tràn tình yêu mình chia sát bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long, ngày cưới hạnh phúc. Ngồi viết thiệp cưới mà em như mơ, ngồi ngắm anh cưới lòng em vui thẫn thờ. Sau bao nhiêu tháng năm đợi chờ, giờ em rạng rỡ vây cưới cô dâu. Nụ cười mẹ cha nao nức trẻ thơ, bạn bè chúc phúc lòng anh bao bất ngờ. Anh hạnh phúc như chưa bao giờ, nguyện bên em xây ngôi nhà ước mơ. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chủ sẽ là ai? Và sau hôm nay mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi sinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Chúng tôi hôm nay từ đó kết rất là đồng nghiệp hoặc là các cụ bao gồm bà Hồ Giang, chúng tôi đưa cháu lâu về và với một cái tình cảm rất ấm áp của các cụ đối viên. Thế nên là xin xin chân thành cảm ơn tất cả các bà. Kính thưa các cụ bao gồm bà anh chị em chào. Một năm bắt đầu là mùa xuân tình yêu, bắt đầu từ tuổi trẻ. Sự nghiệp cuộc đời mỗi người cũng bắt đầu từ khi chúng ta được kết hôn, xây dựng bước trăm năm. Một ngày hôm nay một ngày hạnh phúc của hai cháu. Có lẽ trong lòng với chúng ta các cụ ông bà ở đây cũng tưởng tượng một cái thời kỳ, một cái thời gian mà mình cũng cái hạnh phúc dài ấy phải trải qua rất nhiều những gian khổ. Thì hôm nay chúng tôi đưa cháu gái nhà chúng tôi về làm dâu, con nhà các cụ. Chúng tôi cũng mong rằng trong quá trình phát triển ấy các cháu sẽ được thành công. Rất mong các cụ, con các bà, con trai hãy giúp đỡ cho hai cháu trong cái cuộc hôn nhân để hai cháu có một cái tương lai đẹp hơn, rồi sinh con đẻ cái nối dõi tông đường gia đình. Chúng tôi hy vọng như vậy và cũng được mong ngoài sự giúp đỡ của gia đình thì hai họ làng xóm cùng bọn các cháu thương các cháu cháu lại để phục vụ được nhiều. Có thể nói là tình cảm xây dựng cho hai cháu là những người mong các cụ con các bà có những cái gian khó hơn hoặc nhà gái chúng tôi, bởi vì các cụ con các bà trực tiếp gần gũi hơn. Hôm nay trong những ngày rất đặc biệt của hai gia đình chúng ta, tôi kính mong tất cả các cụ con các bà hai họ mùa xuân không về và mãi mãi trẻ khỏe để xây dựng tương lai của họ. Lời đầu tiên tôi xin thay mặt cho nhà trai chào mừng các cụ công các bà bên nhà gái đưa cháu về bên này rất là vui vẻ. Cảm ơn ạ. Lời đời thứ hai là chúng tôi rất phấn khởi, vui mừng được nhận là cháu dâu mà ông đoàn trưởng người nào chúng tôi nhận là được con về nhà mình thêm một vài người nhận một khẩu. Cái đề nghị sao hoan hô thì dâu mới về nhà chồng. Tôi xin tiếp thu ý kiến của toàn đảng viên nhà trai. Tôi bây giờ để thông cha hai nhà như một, trai thế gái thế, cái đâu có điều kiện thì cháu trai lại sang bên đấy, cái chuyện đó này nhưng mà là đông đều dân bảo các cháu bây giờ nó giỏi ra, tôi thấy các cháu là kiểu như thế là so với cái tuổi này thế là khá
nên là tôi rất phấn khởi và rất là tin tưởng. Thôi thì các cụ nói là vui lên ít giải nhiều cái đó thì chúng ta lo, thì là các cháu bây giờ đã có một cái điều kiện là do mình gần gũi tiếp xúc với xã hội nhiều và với chúng ta rồi bố mẹ cũng là bảo cái nhân tố cho các cháu đấy. Các cụ khi mà cái không cần nhận là yên tâm, chúng tôi sẽ là hai ngày như một, nên là hai ngày chúng mình không cần thôi. Nên là nãy ông thì ông hỏi tôi là đi bao nhiêu phút, tôi bảo đi ô tô thì hơn cũng năm phút, nên là tôi thì chẳng tới nhiều trong này, cho nên là liền về trong rất nghiêm nghiêm thì xin báo cáo các cụ như vậy. Nên tôi xin thay mặt nhà trai là ông của cháu là xin nhận cháu đâu về nhà mình thì báo cáo với ông ạ. Ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc, em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc. Trọn muôn đời ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời ha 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 ha. La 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 la. Quý thân mến, lúc này thì em xin được chương trình đã mời được hai nhân vật chính, hai nhân vật quan trọng nhất trong ngày vui hạnh phúc hôm nay, đó là chú rể Châu Anh, cô dâu Hương Giang, xin phép được chính thức ra mắt và gửi tới quý vị một cái cú chào thân thương nhất. Xin mời. Ôi xin được kính thưa đối với các cụ của toàn thể quý quan viên hai họ thân mến, quả đúng là mùa xuân về, trong hoa thơm bướm lượn, bướm dạo, bướm bay, để cho đôi lứa được bắc cầu yêu nhau. Và yêu nhau thì mấy núi cũng trèo, mấy sông anh cũng lội, mấy đèo em cũng qua. Yêu nhau ta chẳng quản đường xa, đã vàng cũng quyết mà phong ba cũng liều. Thưa quý vị, yêu và được yêu, đó là niềm hạnh phúc lớn lao nhất trong cuộc đời mỗi con người. Đó cũng là ước mơ, hoài bão của biết bao nhiêu các bạn trẻ đã và đang yêu nhau. Để rồi tình yêu của họ dù có quẩn quanh, quấn quýt đến nhường nào đi chăng nữa, thì cuối cùng họ cũng trở về với cội nguồn của hạnh phúc, đó là tình chồng vợ. Cho em thành vợ, cho anh thành chồng. Và để ngày hôm nay đây, tại tư gia của gia đình nhà trai chúng tôi đã và đang chính thức long trọng tổ chức lễ thành hôn cho chú rể Trung Anh Thánh Tiên cùng cô dâu Hương Giang nhằm ngày thứ Bảy, ngày mùng 2 tháng 1 năm 2021, tức ngày 20 tháng 11 năm Canh Tý. Và trong giây phút long trọng này thì cho phép tôi MC Vũ Văn xin được đỡ lời cho hai bên gia đình, nói lên lời cho cô dâu và chú rể, xin phép được chính thức long trọng tuyên bố lễ thành hôn của chú rể Trung Anh Thánh Tiên cùng cô dâu Hương Giang. Cô dâu Hương Giang Thánh Tiên cùng chú rể Trung Anh xin phép được chính thức bắt đầu. Một tràng tay lớn của mình để chúc mừng được nữa. Và đúng là hôm nay chúc họ và trước sự hiện diện của các cô trong các bà của toàn thể quý khách gần xa một lần nữa, cho phép tôi xin được dẫn lời cho cô dâu và chú rể một lần nữa, xin được gửi lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất của đại gia đình tới toàn thể quý vị khách quý đã mất chút thời gian và họp hiện diện tại tư gia của gia đình nhà trai chúng tôi để cùng chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu và chú rể được trăm năm hạnh phúc. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Và ngay lúc này thì quý vị cũng đang quan sát thấy đôi trai tài gái sắc của chúng tôi hiện diện tại phía chính giữa sân khấu của chương cưới. Và ngay lúc này thì người dẫn chương trình rất mong muốn rằng cô dâu và chú rể
sẽ gửi tới quý vị một lời cảm ơn sâu sắc nhất, vâng ạ, bằng một cái cúi đầu. Xin mời vỗ tay đi quý vị. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Vâng, và quý vị cũng quan sát thấy rằng chú rể Trung Anh ngày hôm nay của chúng tôi mặc áo trắng lại cài hoa và con lê, nhưng mà không đeo cà vạt, còn giày da thì sạm màu, phải không ạ? Thế còn cô dâu Hương Giang thì sao ạ? Cô dâu Hương Giang của chúng ta thì lại đội vương miện ở trên đầu và toàn thân mang bộ váy màu trắng tinh, đôi mắt còn đúng nghĩa đưa tình. Đứng bên cạnh chú rể Trung Anh lại càng chung tình đẹp đôi. Ngày thường thì gối chiếc trên côi, nhưng riêng tối nay tối mai không ai bảo thì hai bạn cùng thép với đôi nằm cùng, phải không quý vị? Bởi vì hai bạn đã chính thức là vợ là chồng, mà vợ chồng phải tình nghĩa thủy chung, ngày đêm sớm tối quanh quần mẹ cha, cùng nhau sự nghiệp xây nhà, chạm nam hạnh phúc, đó là tình yêu. Đó, một tràng pháo tay lớn của vị để chúc mừng quý vị ạ. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Vâng, và ở bên trong nhà ban nãy thì hai giữa các cụ đôi bên đã chính thức có nhời trao dâu và nhận dâu ở bên trong nhà. Và như vậy là kể từ đây, kể từ ngày hôm nay, đó là ngày mùng 2 tháng 1 năm 2021, thì chú rể Trung Anh và cô dâu Hương Giang đã chính thức nền nghĩa vợ chồng. Kể từ đây thì đôi ta là như thể con ong và con cuốn, con thích, con trong, con ngoài, đôi ta như thể con tằm sẽ ăn một cái cùng nằm một lòng, thưa quý vị. Vâng, và giờ đây thì cô dâu và chú rể họ sẽ thực hiện nghi thức trao nhẫn cưới trong ngày hạnh phúc. Và cũng là để quý vị, chiếc nhẫn là biểu tượng của một vòng tròn thiết kế, nó không có điểm đầu, không có điểm kết thúc, nó tượng trưng cho một tình yêu trường tồn vĩnh cửu, mãi mãi cùng với thời gian. Và sau đây xin mời cô dâu và chú rể sẽ thực hiện nghi thức chào nhẫn. Xin mời lần thông báo để ghi lại giây phút tuyệt vời này, ta cùng chúc cô dâu với rể trăm năm hạnh phúc. Cô dâu sẽ trao nhẫn cho chú rể. Đó là ngày xưa nhẫn cỏ cho em. Sẽ làm dâu của cô dâu. Con trắng đang nhẫn đã vui vị để chúc mừng. Vâng, thật tuyệt vời. Và quý vị, chúng ta tiếp tục đừng rời ánh nhìn trên sân khấu để chúng ta cùng chứng kiến cái tình cảm. Xin mời ạ, xin mời cô dâu và chú rể sẽ quay mặt về phía nhau. Xin mời đôi tay của chú rể sẽ đặt lên bờ eo của cô dâu và đôi tay của cô dâu sẽ đặt lên bờ vai của chú rể. Lúc nào mà MC hô từ 1 đến 3, sẽ đặt nụ hôn lên cô dâu nha, môi đôi môi của cô dâu. Và quý vị vỗ tay thật lớn, thật dài để nụ hôn của cô dâu và chú rể ngày hôm nay sẽ ghi vào kỷ lục Guinness Việt Nam năm 2021, được không quý vị? 3, 2, 1, xin mời vỗ tay thật lớn lên nào quý vị ơi. Chúng ta sẽ chúc cho cô dâu chú rể bằng giờ này sang năm sớm sinh được quý tử. Sống anh khác xưa nhiều lắm, cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đôi thay từng ngày. Anh biết quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hàng ngóng. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết, chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Nhận lấy đính hôn của anh thật lòng, vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh trong đời anh. Dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Anh sẽ và đời này mình sẽ mãi che chở cho em, mình sẽ bên nhau không xa rời và mình cùng nguyện ước bên nhau mãi thôi.
lo lắng trong anh tan biến nhanh, chỉ có nụ cười hạnh phúc đã trở trái tim. Ngày nào nhận lời đính hôn của anh thật lòng vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời. Dành trọn con tim nguyện trao đến em. Khi em bước đến bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan. Em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không oán than. Chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua. Mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Anh sẽ cố gắng cho em những gì mà em ước mong. Anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Say ban đầu cảm giác yêu nhau cho ta luôn nghĩ đến nhau. Có lẽ hôm nay hai ta sẽ yêu nhau rồi, mình cùng chung lối nhé em người ơi. Anh sẽ bên em ôm em những khi em buồn.
anh sẽ ru em, cho em yên giấc ngủ ngon. Những lúc cô đơn, anh vẫn giữ em trong lòng, dành trọn con tim nguyện trao đến em. Khi em bước đến, bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan. Em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời, yêu không oán than. Chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua. Mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Anh sẽ cố gắng cho em những gì mà em ước mong. Anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Khi em bước đến, bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan. Em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời, yêu không oán than. Chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hờn xin em bỏ qua. Mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng và không gian dối. Anh sẽ cố gắng cho em những gì mà em ước mong. Anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Don't question. Like in your eyes, I see.